Rồi xin chào anh em, em sẽ hướng dẫn anh em sửa con máy hàn que mút phét này. Con là ZX7200, máy thì bị báo lỗi OC. Đấy, báo lỗi OC phía trong này. Cái rắc nguồn xuống dưới biến thế mình đã tháo ra, vẫn còn báo lỗi nha. Đó, tháo cái rắc nguồn xuống dưới biến áp ra vẫn còn báo lỗi thì khả năng là chết công suất nha. Đó, anh em đo 4 vế xem nó có đều nhau không nhé. Đây mình đo về bên này rồi, nó bị chết đây nha, chết công suất về bên này. Đó, bị chết công suất nha anh em.